Vậy là bê tông hóa hết luôn mà. Bê tông hóa. Chú Tư, bên đất chú Tư rộng hơn đây không chú Tư? Đất chú Tư bên đó rộng hơn đây không? Rộng hơn nguyên khu này luôn không? Đâu? Đã ha. Đất vườn là thôi rồi. Cái đinh lăng ha. Ngâm rượu rễ nó râm rồi uống thơm lắm á. Ông kinh răng là cây đó đó phải không?